Chiều nào, bà mẹ cũng dẫn con ra công viên bên bờ sông, chỗ chị hay tụ tập đánh cầu lông với bạn bè. Nhẹ nhàng đặt đứa bé lên băng đá, mẹ chạy quanh, lúc che mặt cúc hà, lúc lại giả đò trượt té. Đứa trẻ bị giảm thiểu năng trí tuệ nên ngờ nghệch, có khi cũng nhoẻn cười, nhưng ánh mắt lại dại mông mênh. Chị hay đứng đằng xa, lén nhìn cảnh đó mà xót thương, bởi cảm giác đang quấn quýt bên con, nhưng bà mẹ ấy như cô đơn chơi vơi dưới nắng chiều. Dây qua dây lại, chị thấy nhiều người cũng ngẩn ra ngó hai mẹ con họ, và cũng như chị, họ giấu giếm cái nhìn của mình, mắt đậu vào bâng quơ. Dường như ai cũng sợ mình sẽ không kiềm chế ánh mắt thương hại như nhát roi quất vào lòng bà mẹ vốn đã đau. Bất giác chị nhớ cái quãng thằng con bị chứng biến ăn, chị đã mệt mỏi như thế nào. Thằng nhỏ ốm nhom nhẹ hều, cái đầu to quá khổ so với thân hình đẹp ngắt. Nhiều bữa bưng chén cơm nguội ngơ đuổi theo nó hàng giờ đồng hồ, chị khóc ròng. Không hoàn toàn vì thương con, đôi lúc chị nhận ra chị đang thương cho niềm kiêu hãnh của mình. Chị còn không muốn chở con ra đường chơi, sợ người ta quở, nuôi con vì ốm nhách. Xấu hổ vì ý nghĩ đó, chị chật lưỡi, tự nhủ, người ta ai cũng vậy. Bà mẹ nào cũng mong đứa con mình thật bụ bẫm và xinh đẹp. Không thì cớ gì lúc mang bầu, nhiều bà mẹ treo hình những cô cậu bé béo múp míp trong phòng ngủ, những mong đứa nhỏ mình sinh ra sẽ giống hệt vậy. Không thì cớ gì mẹ phải từng tảo dành dụm mua sữa Pháp, sữa Mỹ với hy vọng nhỏ con mình ú quay y như quảng cáo trong TV. Không thì cớ gì một vài người giữ trẻ bất lương đã cho thuốc tăng trọng vào thức ăn để đám trẻ dùng dục tăng cân, vừa được tiếng thơm vừa thỏa mãn lòng hãnh tiến của những bà mẹ. Chị nhớ hồi nhỏ mình cũng xấu đau xấu đớn, bây giờ thì bớt xấu chút đỉnh. Hẳn má buồn lắm, hỏi má, má cười, đẹp không phải là niềm tự hào duy nhất. Má vui vì chị 4 tuổi đã biết đọc sách báo, 5 tuổi đòi quét nhà, 6 tuổi biết lon ton xách thùng tưới rau. Má nói, miễn con mình là đẹp, chị không tin. Nhưng nghề báo đã đưa chị đi nhiều nơi, gặp nhiều người. Có lần, chị đến Tê, dùng đất nghèo, xưa xác những di chứng chất độc màu da cam. Hoàn cảnh có khác nhau, bọn trẻ cũng mang dị tật khác nhau, nhưng những bà mẹ trong xóm thì có chung ánh mắt, ưa nhìn xuống, lầm lũi, tủi cực. Cái cười cũng rụi ngọn từ khi đứa con ra đời, héo hắt khóc trên tấm khăn. Có đứa nguyên vẹn đến năm 10 tuổi, mẹ vui được quãng đó. Rồi một bữa con nhìn mẹ, cái cười ngờ nghệch hiện ra trên khuôn mặt xanh xao. Tóc bạc chảy tràn trên mái đầu của người mẹ trẻ. Chị muốn ôm ghì người phụ nữ ấy vào lòng, khi bà mẹ vẫn đưa cái nhìn trìu mến bọc lấy thằng bé đang nằm múc ngón tay trên giường, khoe: Út cưng hiền khô hà, nó đeo tôi hỏng rồi, hễ đi vắng chút xíu là nó nhớ, thấy thương lắm. Cái nhìn vừa sâu nhói, vừa chan chứa thương yêu đó, chị vẫn gặp trên khắp ngã đường. Bởi khi đậu xuống chiếc nôi ấm áp của người, một ít thiên thần đã bị mắc đọa. Tình mẫu tử bị thử thách nghiệt ngã và dai dẳng. Nhà hàng xóm cũng có một đứa con tật nguyền. Nhiều bữa bên đó mở tiệc, chị thấy họ nhốt thằng bé không hoàn hảo vào phòng, giấu biệt. Tình thương không đủ mạnh để lấn át sự mặc cảm, lòng kiêu hãnh bị tổn thương. Nhưng nhiều người đã vượt lên những ám ảnh tầm thường, như bà mẹ ở công viên chiều. Đoán được cái nhìn ái ngại của mọi người đối với mình, nên một bữa người mẹ cầm tay đứa bé ngoắc li lịa rối rít nói thay con: Cô ơi, chú ơi, bữa nay Ti mặc áo mới nè, nhìn Ti xem có đẹp không. Thái độ chủ động của bà mẹ khiến mọi người trở nên nhẹ nhõm. Họ giãy tay gọi đứa bé, họ lại chỗ bán hàng rong mua vài cái kẹo dúi vào tay nó. Thằng bé ngây ngô nhoẻn cười, ngọng nghịu nói theo mẹ hai chữ cảm ơn. Bà mẹ cũng cười, hạnh phúc khi con được người đời yêu thương như một đứa trẻ bình thường. Mặt trời cũng rạng rỡ cỡ dậy là cùng. Chị nghiêm cẩn như đang đứng trước một kỳ quan. Ngày
ngày con còn nhỏ, mẹ hay bồng con ra bờ đê, chỉ lên trời xanh lao sao bay những con diều. Con nào bay cao thì xa, con nào bay gần thì thấp. Ôi tuổi thơ còn nhiều, mẹ đi tìm giấy chặt tre làm cho con diều dây. Mỗi khi chiều buông cho con ra thả trên đồng, mẹ cầm cho con giật dây, con diều bay vòng rồi rớt. Con bắt mẹ giật dây, diều bay, con diều cắn gió thật cao trong tiếng cười vui. Diều bay theo gió dịu lên, mẹ nắm tay con cầm dây giữ cho diều cao. Nhìn con diều cũ nặng trong lòng thương yêu mẹ quá, nhớ gian nhà tranh bao quanh xanh lũy tre già. Khi nhìn diều bay trời cao, thương hoài con diều tuổi thơ. Con diều mẹ tôi, khi nhìn diều bay trời cao, thương hoài con diều tuổi thơ. Con diều mẹ tôi.